xây tương thân tình trong đạo Phật, tuy khác màu nhưng một tôn sư. Hôm nay đây cùng nhau họp mặt, quyết noi theo đường Phật giáo Hoàng Dương. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Kính bạch chư tôn đức giáo phẩm tăng ni, kính thưa quý khán thính giả của đài truyền hình IBC. Đây là chương trình Sống Đạo Sống Phật, và trong chương trình hôm nay có Đại Đức Thích Ân Trí, chúng tôi sẽ ôn lại một chút về bài kệ ở cái phẩm có tên là Hoa trong kinh Pháp Cúng, trước khi chúng tôi trình bày tiếp về một cái bài kệ mới. Thì bây giờ trước hết là xin thỉnh Đại Đức đọc cái bài kệ đó bằng cái bản dịch tiếng Anh, sau đó thì thưa quý vị chúng tôi sẽ dịch sang tiếng Việt và sẽ có những cái sự chia sẻ thêm về cái ý nghĩa của bài kệ này. A Di Đà Phật. Yeah. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Dear Most Venerable Master, dear everyone watching today on IBC, particularly in the show Sống Đạo Sống Phật. Earlier in the last episode, we were going through in the Dhammapada, chapter 4, entitled The Flowers. And so Buddha uses a number of metaphors to explain the Dharma, to explain his teachings. And today in this episode, we will go into two of these verses in particular because they go hand in hand, similar to the pairs, in which the Buddha expresses in verse number 51 and 52. In the 51st one, the Buddha says, "As a flower that is lovely and beautiful, but is scentless, even so fruitless is the well-spoken word of one who does not practice it." And the next verse following, which goes, "As a flower that is lovely, beautiful, and scent-laden, even so fruitful is the well-spoken word of one who practices it." So, dear Master, can you explain to us the meaning between these two verses that the Buddha wanted to express using the metaphor of flowers? Thank you. A Di Đà Phật, xin cảm ơn Đại Đức. Thưa quý vị, cái bài kệ đầu ý nghĩa như thế này: như một loài hoa đẹp chỉ phô trương những cái sắc màu nhưng không có những cái hương thơm. Những người chỉ biết nói về những cái điều thiện nhưng mà không làm những cái việc thiện thì không có những cái lợi ích gì. Rồi bài kệ thứ hai là như những loài hoa tươi đẹp, vừa có sắc và có cả hương. Những người mà nói những cái điều thiện và làm những cái việc thiện thì sẽ đem lại những cái kết quả rất là thuần thắng, rất là tốt đẹp. Cái ý nghĩa của hai cái bài kệ được trích dẫn từ ở trong phẩm Hoa của kinh Pháp Cúng là như thế. Thì bây giờ đó, trước khi mà chúng tôi chia sẻ thêm để nhường cái thi giờ cho Đại Đức Thích Ân Trí chia sẻ bằng tiếng Anh. A Di Đà Phật. Yeah, Nam mô A Di Đà Phật. And so, as these two verses come in hand, the Buddha wanted to express that they're flowers without a scent, similar to their pupil that speak words, but they do not put it into action. And so this reflects as us as individuals to understand how we should practice to understand the importance of the things that we should do
which back up the words that we say. Time and time again, we know in society that so many people speak very much. They have so many promises they want to make. They have so many things they want to do. They have so many wishes they want to fulfill for themselves, their family, their friends, or society. But it is up to our practice, the things that we must do for ourselves, for our family, for our friends, and for society, that makes up for similar as a flower which is beautiful, which also carries a strong scent. And so, as our words must go hand in hand with our actions, there are many things that we can wish for ourselves. But the things that we should not wish for ourselves are unwholesome things. And if we wish to not do wholesome things, which is the unwholesome things, the negative things, we also have to put it into action. If we say with our words, today I wish to stop doing this, which harms my body, stop consuming this, stop smoking this, or stop saying lies, or maybe stop cursing, or maybe there's so many things we wish to remove within ourselves, which is a practice in Buddhism, then we try our best to put it into action. If you see a thing which causes you to want to consume a certain drink, or a certain cigarette, or certain drugs which harm yourself, you must reflect on the promise that you made for yourself. Because the words that you say, no matter who you are, no matter what status you are very valuable. And if we start to power ourselves by making the words that we say as worthy, then we soon learn to strengthen our actions meaning our karma. As we learn to value ourselves and put things into action, we soon see the strength in ourselves, not only eliminating the things we want to eliminate, which are harmful actions, things that harm ourselves or harm others, but then in turn, when we do things which we want to do, we want to achieve. I want to be a better person for my family. I want to serve my community more. I want to do things such as helping the poor, helping the needy, helping those who are currently suffering. Then we try our best into putting into action. For example, if you want to donate or do something, you do not need $1 billion, $1 million, $1,000, or even a few $100s. The things that you can put into action is with your own body, within your own hands. Anything you can give which is small, even if it's your service of time, helping the community by going into a place where you can volunteer your time, a place of worship such as a church or a temple, a place where you can help the homeless or the needy, which there are so many shelters, is a way, if you wish to say, you would want to lead a more compassionate life. It's something you can put into action for yourself, which backs up the worthiness in your words, which also increases the worthiness in yourself. In the society, when we put ourselves into a place where we do what we say, then our ability of forming better relationships also increases. Maybe you don't have a great vow of being completely compassionate and devoting all of your time, but for example, if you were someone in school or in business or in anything, if you have a wish to help serve the community better, through your business, through your service, if you have a wish to have better grades for yourself, if you want to become a better father or mother, son or daughter, then you try your best into putting those into action. If you were to serve the community through business or service, the things that you say, you commit to the society, it creates a better, virtue for yourself. You become more popular in a way because the things that you put into action and the things that you say create more trust within you as a person. When you put into action, when you want to do better in school and you take the time to study instead of just saying it, then the effects you will have for your grades, for your work is soon better as well. If you want to say you want to become a better parent, father or mother or partner, and you put it into action, then you try your best to communicate, to be present for your family, and to serve your partner, your children, as well as your parents as well. And so it is very important for the Buddha to have us, remind us to see the value in which
we should put every single thing we say, which is a promise to ourselves, into action. Action which will make our words more powerful, action which will create more trust into what we say to ourselves and to others as well. Thank you very much. Thank you. Thưa quý vị, như Đại Đức Thích Ân Tri đã chia sẻ thì nếu mà chúng ta chỉ có hứa chỉ tuyên bố như thế này thế kia mà chúng ta không hành động, thì dù ở bất cứ một cái lĩnh vực nào nó cũng không thể mang đến những cái lợi ích gì thiết thực. Nó còn làm cho uy tín của chúng ta bị tổn giảm. Như Đức Phật đã từ bi chỉ dạy, mà nếu mà chúng ta muốn mang lại một cái lợi ích thiết thực cho mình và cho người, thì chúng ta phải tích cực dấn thân. Dấn thân cho những cái việc thiện, cho những cái mục tiêu tốt đẹp, nó hoàn toàn phù hợp với tinh thần vị tha, từ bi vô ngã. Chính vì vậy mà cái điều đầu tiên đó mà chúng ta phải quy y tam bảo, phải thọ trì các giới tùy theo cái tâm nguyện của mình. Mình có thể thọ trì ngũ giới, tức là 5 giới căn bản: không sát sanh, không trộm cắp, không tà dâm, không vọng ngữ và không sử dụng những cái chất mà nó làm cho mình bị say cuồng. Nếu có thể, mình có thể phát tâm thọ 10 giới, thọ 8 giới, hay là nhiều giới hơn nữa, như là 250 giới, vân vân và vân vân. Bằng cách thuê phát xuất gia mới thọ được đại giới. Còn nếu mà chúng ta không có phát tâm xuất gia thì dù muốn chúng ta cũng không thể thọ, không ai truyền 250 giới cho chúng ta cả. Khi mà chúng ta quy y tam bảo, thọ trì các giới, đương nhiên là mình hiểu mình đang nương tựa ở đâu, mình biết rõ là mình cần phải làm những cái điều gì và không nên làm những cái điều gì. Đó là cái bước đầu. Còn bây giờ chúng ta bắt tay để thực hiện một cái việc nào đó, nhưng mà mình không biết rõ cái mục tiêu của cái việc làm đó đưa dẫn đến những cái kết quả nào, mà chúng ta cứ chỉ nhắm mắt làm, mình chỉ hoạt động nhưng mà không có những cái cân nhắc, không có những cái suy nghĩ. Như thế thì là có thể sẽ phải đối diện với những cái phản tác dụng. Cho nên để biết chắc rằng những cái việc mà mình bắt tay hành động là những cái việc tốt, mình cần phát tâm quy y tam bảo, phát tâm thọ giới, mình còn phải phát tâm Bồ Đề. Ngoài cái việc mà phát tâm là chúng ta phải luôn luôn nỗ lực để tăng trưởng cái kiến giải một cách cụ thể, lúc nào cũng thân cận với những bậc thiện hữu tri thức, như là thiện tài đồng tử đã được
Bồ Tát Văn Thù Sư Lợi hướng dẫn. Con đã ký thác cái niềm tin của mình nơi chánh pháp. Đó là cái bước đầu hết sức quan trọng. Tuy nhiên chưa đủ, mà con phải hưng phát Bồ Đề Tâm. Và để cho Bồ Đề Tâm của con mỗi ngày một tăng trưởng, con phải cầu học ở nơi những bậc thiện hữu tri thức. Khi mà đã có một cái kiến giải được gọi là chánh kiến, thì lúc bấy giờ những cái hành mà mình phát tâm thực hiện, những cái hành của Bồ Tát, mình mới có thể thành tựu một cách viên mãn được. Đó là cái sự hướng dẫn của Bồ Tát Văn Thù đối với thiện tài đồng tử. Thì với chúng ta, thưa quý vị, cũng thế. Có những người vì nhiệt tình đem hết tâm huyết của mình để hoạt động, nhưng mà chẳng may trước khi hoạt động mình không có thấy rõ cái tôn chỉ, cái mục đích, mình không hiểu được cái tiêu chí, vân vân và vân vân. Do vậy mà dù có miệt mài, dù có dấn thân, nhưng mà kết quả thì nó không mang lại trước hết cho bản thân mình những cái ích lợi gì, và kế đến thì nó cũng không mang lại bất cứ cái ích lợi gì cho tha nhân. Mà ngược lại, cuối cùng mình phải đối diện với một cái nỗi thất vọng ê chề. Đó là chưa nói đến do cái việc làm mà không có kiến giải, không có chánh kiến, mình tạo ra vô số khổ đau. Do vậy mà thưa quý vị, Đức Phật dạy là mình phải nói những cái việc thiện, nhưng mà nói được những cái việc thiện không phải là đơn giản. Phải hiểu thế nào là thiện, thế nào là ác, thế nào là chánh, thế nào là tà. Và đồng hành với những cái lời nói là hành động, và tích cực hành động. Và trong cái bài kệ thứ hai đó, khi mà chúng ta nói những cái việc thiện, chúng ta làm những cái việc thiện, thì đương nhiên là kết quả sẽ là một cái gì hết sức là tốt đẹp. Chẳng khác nào như một cái loài hoa vừa có sắc vừa có hương, chứ không phải là chỉ là một loài hoa có sắc nhưng mà không có hương. Cái phép ẩn dụ mà Đức Phật đã nêu ra qua một cái loài hoa để có thể giúp cho chúng ta hiểu sâu hơn những cái ý nghĩa và giá trị của một đời người. Thì đây là một cái bức thông điệp mà phải nói rằng là rất là vĩ đại. Nếu mà chúng ta tiếp nhận cái bức thông điệp vĩ đại này và ứng dụng vào đời sống thực tế của chúng ta, thì thưa quý vị, không có gì ý nghĩa bằng để Thịnh Đại Đức chia sẻ thêm. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. And so as Buddhists, if we understand from what the Buddha is saying, if we want to become not only a beautiful flower, but a flower which carries on a beautiful scent, we must do the things that we put into our own words, but not only any kind of words, but well-spoken words. And for example, if you want to become a better Buddhist and say to yourself, I really wish I want to become a better Buddhist, whether you're already a Buddhist or whether you're not a Buddhist and you want to become a Buddhist,
One of the greatest actions you can do to follow those words is to remind yourself, or if you haven't done so yet, to take refuge under the 3 gems of Buddhism, the Buddha, the Dharma, the Sangha. If you go into finding your local temple and taking the 5 precepts, you recite back into the Master, you wish and try your best to avoid killing, to avoid stealing, to avoid committing actions which are forms of adultery or cheating on your partner, to not say lies, and to not consume any intoxicants. If you put those things when you take a refuge into the Buddha, the Dharma, the Sangha, if you put that into action, that is one immensely enormous, great benefit you can not only do for yourself, but for your family. When you take refuge into the Buddha, the Dharma, the Sangha, you open your mind and you try your best into following what the Bodhisattvas teach us and Buddha teach us called bodhicitta. We take ourselves a vow and a promise and to strive and to put into action our vow to help others. When we serve others, help others, self-develop ourselves, we not only get a sense of purpose and meaning for ourselves, but when we have those kind of certain vows, those strong vows and promises and put it into action, we soon develop a life of happiness, joy, and true peace for ourselves, not to mention a lot of wealth as well. Wealth for ourselves, our friends and our family, but the wealth that we dedicate for all those that we interact with through joy, peace, and bringing harmony into the world. And so make sure, if you want to become a better Buddhist or be a Buddhist, take the time to take refuge into the Buddha, Dharma, Sangha, into your local temple. Thank you. Thank you. Thưa quý vị, chúng tôi nghĩ rằng là khi mà chúng ta đã hiểu được những lời dạy của Đức Phật, chúng ta thấy ra được cái giá trị và lợi ích to lớn từ lời dạy của Đức Phật, thì chúng ta sẽ có nhiều cái nỗ lực hơn, đã nỗ lực nhiều hơn nữa. Nếu mà chúng ta chưa có những cái nỗ lực đủ thì chúng ta phải phát Bồ Đề Tâm. Bởi vì cái đời sống của chúng ta, thưa quý vị, nó rất là mong manh, rất là ngắn ngủi, sớm còn tối mất. Ngay trong cái thời khắc mà chúng ta còn có nhiều cơ hội để làm những cái việc thiện mà chúng ta không có thực hiện thì khó để có thể có được những cái duyên lành ở trong những cái ngày tháng trước mắt. Cơ hội nó chỉ đến có một lần, người ta thường bảo thế. Chúng tôi tin là khi chúng ta hiểu được những lời dạy của Đức Phật, những cái giá trị do lòng từ bi mà Đức Phật đã khai thị, chúng ta sẽ tinh cần tu tập và ứng dụng vào đời sống thực tế của chúng ta. Xin chân thành cảm ơn và kính chúc quý vị Bồ Đề Tâm tăng trưởng, phước trí nhị nghiêm. Nam mô A Di Đà Phật. Trong đạo Phật tùy khác màu.